chế pH này trong vết thương, môi trường vết thương nó ức chế vi khuẩn. So in one simple product, and we will share all this detail with you, but you've got a natural solution that helps the body kickstart its own ability to heal the wound. Và còn nhiều cái tính chất, nhiều cái đặc tính khác nữa. Thì nói chung là chúng ta có được một cái sản phẩm thân thiện với môi trường, sản phẩm hướng đến sự tự nhiên để giúp cho lành vết thương một cách hiệu quả. And even another benefit of it, that lower pH level will reduce the odor of the wound. So the smell is reduced, which is something that's so important for a patient that's trying to live with these wounds. What we're trying to create is an improved quality of life. Và một trong những đặc tính rất là rõ và hay gặp là vấn đề mùi trong vết thương. Thì với multi-deck này đó, thì đặc tính diệt khuẩn của cái hoạt chất đó thêm độ pH nữa, thì như vậy là giải quyết được mùi vết thương. Thì rất hiệu quả. Theo kinh nghiệm lâm sàng, tôi nói thêm là kinh nghiệm lâm sàng là chỉ có từ 1 đến 2-3 ngày là vết thương không còn mùi hôi, mặc dù trước đó vết thương rất là hôi. Và như vậy nó cải thiện được cho chất lượng, có thể điều trị cũng như là cái chất lượng, và đặc biệt là những người trong gia đình họ không phải chịu đựng những cái mùi hôi thối từ vết thương của người nhà. So T-Royal has Multi-Dex for over 40 years. So we've got many case studies, case series, publications that show the impact that Multi-Dex can have on wounds. Thì đặc biệt là cái kinh nghiệm hãng phát triển cái Multi-Dex này trên 40 năm rồi. Thì với chiều dài thời gian như vậy thì hãng có rất là nhiều những kinh nghiệm và có những ca, rất nhiều những ca đặc biệt để và có những cái thông tin, có những thông báo, có những thông tin, có những quảng cáo phổ cập cho cái kinh nghiệm xài Multi-Dex trên thị trường. So here you have a wound that was being treated for 13 months without improving the wound. And within just 2 weeks, you can see granulation tissue is starting to be formed after Multi-Dex was introduced. Dạ, đây là một ca, minh họa một ca. Vết thương kéo dài 13 tháng rồi. Nhưng mà khi điều trị bằng Multi-Dex thì theo diễn tiến tuần đầu, tuần thứ 2 và tuần thứ 24. Some more examples. You can see granulation tissue formation again just in 5 days. You've gone from less than 50% granulation tissue to almost 75% in just 5 days. So vậy đây là những cái nghiên cứu về cái diện tích vết thương, nó sẽ thu nhỏ lại theo thời gian và cái tốc độ tăng trưởng mô hạt. So you will see that Multi-Dex is used on, these are very difficult chronic wounds, difficult to heal. So Multi-Dex is used on quite simple wounds right up to the most difficult to heal wounds, and it's making an impact. Thì có vết thương nó có rất nhiều cái dạng vết thương, những vết thương rất là xấu, rất là khó điều trị, cho đến những vết thương đơn giản thì Multi-Dex nó có thể giải quyết được từ những vết thương đơn giản cho đến những vết thương phức tạp nhất. Vết thương phức tạp nhất vẫn có thể dùng Multi-Dex. So a fantastic product, really is making an impact, as Dr. Lam knows, for many years. You know, it's fantastic to be able to introduce something into a healthcare market that has a real impact on patient lives. You know, Multi-Dex is a product that has saved limbs over the years. Yeah. Thì đó là lý do tại sao mà tôi cũng đồng nghiệp của quý vị là tôi là bác sĩ năm 94. Tôi biết được cái này, thành ra là tôi đã trải nghiệm cái đó và thực sự đã ứng dụng nó cho thị trường 20 năm nay rồi. Từ một bác sĩ điều trị ở bệnh viện Phong, Bến Sắn, bệnh viện Loét Phong nó rất là khó lành, và tôi thấy cái này tôi thấy hiệu quả, và đi 20 năm nay rồi vẫn thấy nó vẫn còn đầy hiệu quả. Any questions on Multi-Dex? Okay. Yeah. Yeah. Price. Sorry? Price. The asking price. How much? Yeah, you know the market. Cảm ơn. Đây điều mà người ta rất là quan tâm. Cái loại gel và bột, hai loại. Cái gel mà đóng tip lớn nhất á, hiện nay là trên dưới 450.000 một tip. Đó là 450.000 DND. Còn cái bột á là dưới 400.000, tầm khoảng 380, 380 là tip lớn nhất. Thì với vết thương thông thường, nó tùy vết thương lớn nhỏ,
Thì nó chung quy lại đó thì đại đa số họ khi họ có nhu cầu á dùng được, đại đa số thì chỉ biết nói vậy thôi. Còn cái giá mắc rẻ thì tùy vào cái khái niệm và cái ý. Nhưng mà giá trung quy là tầm 450 đổ lại trên một tiếp. Một tiếp đó có thể dùng tùy vết thương lớn lắm thì dùng một lần hết. Có những trường hợp á tới một tiếp dùng 1 tháng, hoặc là thậm chí vết thương lành luôn không hết một tiếp, vì tốc độ lành của nó nhanh gấp 2 đến 3 lần bình thường. I think the most important thing to consider with all these products, is you're healing a wound. What is the cost today of having a wound that stays for 1 year and you can't heal it? You're constantly, the medical professionals' time, like your time, costs money. In other different products, it costs money. Well, now by introducing and investing in something like Multidex, you can heal the wound now and save, the facility costs in the long term. Liên quan tới câu hỏi giá của bạn thì ông đề cập tới cái vấn đề thời gian, tốc độ lành, những vết thương khó và thời gian lành nó giảm nhanh, tức là chỉ còn rút ngắn còn một nửa thời gian, thì như vậy vô hình chung thời gian chúng ta tiết kiệm được thời gian, chúng ta dùng thời gian để ta đi lao động trở lại hoặc là bớt đi những cái chi phí khác. Thậm chí điều trị tại nhà không phải nằm viện. Đấy là những cái chi phí, những cái giá trị gia tăng mà nó ẩn, người ta thường sẽ không để ý đến. Okay, so the next one is Algilex, which, as I mentioned, is also an innovative technology that we have in silver. So, if Multidex is used on all wounds in a really highly colonized wound that's very infected, often the treatment as a first step will be to introduce silver, and this is the full family of products we have that in silver. Thì cũng là trong cái khái niệm là innovation, tức là cải tiến. Thì một trong những sản phẩm nữa là cái LGDEX và một bạc, tức là bạc nano, yếu tố giúp diệt khuẩn, thì cũng nằm trong cái gọi là cái line của các cái sản phẩm chăm sóc vết thương. So while I said Multidex is is bactericidal and bacteriostatic, well, actually Algidex, because of the silver alginate, is an antimicrobial. So it will kill up to 99% of different bacteria. Thì với Multidex đã là có tác dụng diệt khuẩn, kiềm khuẩn, cũng đã đạt được tác dụng đó. Bây giờ với cái bạc nano này cũng vậy, nó diệt tới 99,9% là khả năng diệt khuẩn từ bạc. So it comes in many different areas, from foams, contact dressings, gel, packing gauze. We've got a full family of solutions depending on the different type of wound. Thì chỉ có LGDEX không thôi, một cái tên LGDEX không thôi, có rất là nhiều dạng phù hợp cho các tình trạng vết thương và vị trí vết thương. Nó có dạng miếng gạt đắp lên, nó có form, nó có dạng gel, dạng kem, pomade, mình nôm na như vậy. Yeah, some key features with some of the competitor silver, they require activation. So you need to maybe add water to activate the silver and get it implanted in the wound. The Royal Silver Alginate doesn't need this. Thì có một số các bạn biết có một số sản phẩm bạc nó cần những cái tác nhân để nó kích hoạt được cái tác dụng của bạc. Thì với sản phẩm bạc của The Royal thì không cần yếu tố kích hoạt gì hết, tự thân nó đã có tác dụng diệt khuẩn rồi. So because of the nature of the product, silver, just as I said, in its nature tends to be more expensive, but it would be the initial treatment for wounds that are deemed to be overwhelmed with bacteria. That's when you would introduce a silver. Okay. Yeah, just what I'm saying here, it's really the first step of treatment. If you're healing a wound that you deem to be overwhelmed with bacteria. So to get that first, get that wound improving, you would introduce silver to begin with. Thành ra là cái yếu tố đầu tiên người ta quan tâm hơn là vấn đề nhiễm trùng. Nhiều khi nó nhiễm trùng quá mức, sau giai đoạn đầu phải khống chế được yếu tố này, là bạc yếu tố giải quyết được vấn đề về diệt trùng ngay từ ban đầu. Nó cho cái điều trị vết thương. And it's completely safe to use. Again, with some of the other silvers you will see in the market, they will have a contraindication is you cannot be used on neonates. But our silver alginate solution can be used on all age groups. Thì đặc biệt là bạc The Royal của hãng phát triển đó thì không có chống chỉ định, tuyệt đối an toàn, trong khi
bạc á, với một số sản phẩm có bạc ở trên thị trường có thể có phản ứng, có thể có những cái chống chỉ định. So, as I said, there's a full family of alginate dressings. One of the unique ones we have, which we would be market leader across the world in, is this catheter IV patch. So, Thì với LGD bạc thì cái tính đa dạng về hình thái, về chủng loại, để mà về các cái thể loại, thì một trong những cái đặc biệt độc đáo đó là cái dạng để dùng cho các cái catheter, để nó bao các cái chân của catheter đó, để nó chống nhiễm trùng cái gì đó, cái chân, cái vùng catheter, hoặc là đặt nội khí quản. So again, a unique design within the silver alginate family, you know, that has a real impact on a solution that has been growing in the market in the last 15 to 20 years. What do you want to focus? We've probably spoken about a lot of this, but it's just to say that even with the normal silver dressings that we have, you have a unique solution for the IV catheter related problems. So. Thì đấy, nhắc lại là cái đặc tính độc đáo là dùng cái bạc, sản phẩm LGD có bạc, và cho những cái vị trí mà như vừa nói thôi, là lặp lại catheter. Okay, so that's Algidex. What about negative pressure? Have you experience with it? Are we actively using it in the facility? Yes? Okay, so this again is an area of, we've got a wide wound care portfolio, but negative pressure is for sure a real focus area for the Royal, and an area in which we have some unique innovation that will be coming out in the next 24 months. Trong cái tính đa dạng về sản phẩm ép xương của hãng đó, thì trong đó là ngoài những sản phẩm vừa giới thiệu ra, có cái sản phẩm, một cái sản phẩm mà công ty chú trọng về tính phát triển, đó là cái thiết bị hút áp lực âm. Thì trong đó có một cái cải tiến mới nữa, đó là dự kiến nó sẽ đưa lên trường sau 2 năm. Đó là cái thiết bị hút áp lực âm dùng một lần. Đang giới thiệu cho đây. So, as you will know, when it comes to negative pressure, usually you've got a reusable, which is the pump, and we have different pump options, and then we'll speak about a little bit the disposables that we also offer. Kinh điển và truyền thống đó, thì có cái máy hút áp lực âm dùng nhiều lần. Chúng tôi đang phát triển cái dòng xài dùng một lần, là disposable, dùng một lần, single use. So one thing that's even unique about our pump is it has GPS technology embedded in the pump. So these pumps are used in the hospital setting and in the home care setting. So to ensure that they don't go missing because they're quite expensive, you've got GPS technology so you can track where exactly that pump is. So just to say that the pump itself, you know, because they're used in the hospital setting and the home care setting, it actually has a GPS tracker embedded in the pump. In the pump itself, there's a GPS integrated. Yeah. Ra là cái thiết bị này thì hãng có cái tích hợp một cái thiết bị có thể theo dõi follow up qua GPS, qua định vị đó, nên ra là kết nối wifi đó, thì dùng ở bệnh viện hoặc là cơ sở y tế, nhưng mà ở một cái nơi khác vẫn có thể theo dõi được hoạt động của máy. So the pumps are the reusable, as I said, and then we've got different types of the disposable kits that are used. So by far the most popular of these, the most commonly used, is that of the black foam kit. Thì các cái form được điều trị trong cái áp lực âm đó, thì form nó có thể cái form đen, black form màu đen, nhưng chắc quý vị đây ai mà dùng được cái này, từng có kinh nghiệm dùng cái phương tiện này, cái phương pháp này, chắc là biết phân biệt được cái đen với cái trắng. Cá nhân tôi thì tôi chưa có dùng nhiều, nên là tôi không có hiểu rõ lắm. So even in this alone, we have many different options. For example, a bridge kit with negative pressure. One of the most common areas where you see these wounds that require negative pressure is in the sacral area. So
obviously the patient needs to be able to lie on their back. So having the ability to bridge the dressing to a comfortable area for the patient is really important in negative pressure. And that is a kit we also provide that allows the healthcare worker to move that dressing somewhere more comfortable for the patient. Thì một những bộ phận của thiết bị này đó là cái ống dẫn, cái đường dẫn, cái friction nó cầu mà nó đỡ cái ống dẫn dẫn trực tiếp từ trong cái vết thương ra thiết bị, ra cái pump là cái máy. We also have white foam kits. So sometimes with these wounds, when they're very deep, you have bone and tendon exposed. Well, you don't want to use black foam directly onto bone and tendon. So instead, you would use one of these white foam kits, and that white foam is placed on top of where the bone and tendon is exposed. Thì một trong những cái form dạng trắng á, cho những cái vết thương mà sâu tiếp cận với xương hoặc là những vết thương rất là sâu đó, thì trong trường hợp đó thì cái đặt cái vì nó không phù hợp với độ sâu thì dùng cái trắng để phía trên. And then the last type, again, with these wounds that often require negative pressure, in that initial stages of treatment, they are very highly colonized wounds. There's a lot of bacteria present. So we have our silver kits, which has a contact layer that goes directly into the wound bed that will penetrate the wound bed with the silver technology. Ngoài ra thì cái bạc á, nó còn có một cái sản phẩm nữa là cái này là một cái sản phẩm permanent, nó cũng có phủ bạc vào cái tấm vào cái gạt đó để nó lan tỏa, tức là bạc nó sẽ tác động lên vết thương. So any questions on silver alginate or negative pressure? Thì chúng tôi được giới thiệu qua hai sản phẩm và một cái thiết bị là hút áp lực âm đó. Thì quý vị các anh chị có câu hỏi? I think that gives you guys just a snapshot really of how we're healing wounds at the moment. You've got Multidex, which is non-toxic, used on all types of wounds, up to more complex solutions, let's say, with the silver and the negative pressure. Thì như vậy là tóm tắt lại là cái Multidex ấy, nó sử dụng được cho hầu hết các loại vết thương, và trong trường hợp có nhiễm trùng nặng hoặc là vết thương rất xấu về tiên lượng đánh giá xấu và có cái nhiễm trùng nguy cơ nhiễm trùng cao thì có cái bạc, và hơn nữa và khác nữa thêm nữa là cái thiết bị áp lực âm điều trị vết thương hút áp lực âm. Cái khái niệm này thì thôi tôi nói thêm sau đây một thời gian, đó là như vậy, thì có hai nhóm như vậy. So having the correct secondary dressings is also important, of course, but really with those three solutions together, just thinking about Multidex, Algidex and negative pressure, it's a huge percentage of the wounds that you will see that you have the ability to heal more quickly. Thì chỉ với ba cái sản phẩm vừa nêu là có thể giải quyết được hầu hết các loại vết thương với các mức độ khác nhau rồi. Chỉ ba cái đó thôi đã có thể giải quyết được hết rồi. Liên quan tới câu hỏi của An ấy là dùng như thế nào đó, có cách nào đó, thì đây là một cách khái quát và dễ hiểu đơn giản nhất. Okay, so I think a unique solution, often we see other medical device manufacturers and their partners, they do one thing or the other. They try to heal wounds, and maybe they have another different company who try to prevent them. But actually, through education and the partnership that we're planning to have here, we want to take an holistic approach to wound care. So as well as having Multidex, Algidex and negative pressure to heal those wounds that you see, it's also investing in preventing these wounds from happening in the first place. Thế thì một khái niệm là thường là có vết thương, người ta nghĩ tới sản xuất những sản phẩm để điều trị vết thương, và khi sản xuất những sản phẩm điều trị vết thương thì khi càng có nhiều vết thương họ càng bán được nhiều hàng và có nhiều tiền, mà hãng thì lại nghĩ tới một cái chiều hướng khác, đó là không chỉ cung cấp sản phẩm để điều trị vết thương mà còn cải tiến hoặc là phát minh ra những cái phương án và giải pháp để phòng ngừa vết thương xảy ra. Đó là innovative, đặc tính về innovation của hãng mà tôi sẽ trình bày sắp tới đây. So in the US market, what we're seeing, just to give you an example of what's happening elsewhere, is that the insurance companies are putting the responsibilities on the hospitals themselves to prevent occurrences of pressure injuries
in the hospital setting. Thì cái thông tin quan điểm. Yeah, yeah. Một cái cơ sở y tế, trường phòng khám hoặc bệnh viện 100 giường thì cái chi phí điều trị vết thương trung bình có thể là 1.8 triệu đô một one year. Yeah, one year. So this is an example of a 100 bed facility. How many beds do you have here? 1,000. So this is one tenth of the size of this facility. 1/10. And what they're seeing is it can incur costs of an extra $1.8 million per year is the cost of these pressure ulcers on that relatively small facility. Okay? Yeah. Okay. So why invest? You know, this is what we're saying to healthcare facilities. What we're trying to think of is the downstream costs, what the cost is, what the impact it's having on the hospital's budget of different patients developing these wounds. So it's a matter of investing in these solutions now to improve the instances and reduce the instances of pressure injuries in the facility. Thì qua cái slide này đó thì ông muốn nói là về cái công ty phải đầu tư cho việc dự phòng vết thương xảy ra đó, thì dựa trên những cái chi phí, những cái tốn kém, nếu như mà để cho vết thương nó xảy ra thì khi điều trị sẽ có những cái tốn kém như vậy. So we're having it's dual. It's two impacts that we're making. Number one, and the most important, is that you're improving the life of the patient. When these pressure ulcers occur, they're very painful for the patients and they're difficult to heal, like we had seen. So firstly, you're making an impact on the life of the patient. Thì có hai cái đặc điểm, có hai cái tính chất mà hãng muốn có một cái tác động ảnh hưởng khi mà dự phòng đó. Thứ nhất là về cải thiện chất lượng sống, đó là không ai có thể sống không rất khó chịu khi mà chịu đựng những vết thương đau đớn nhiễm trùng. And then by achieving in saving the hospital money, it means they can invest that money in different areas of the hospital. The hospital budgets are always tight, no matter where you go around the world. So by having a program that reduces pressure ulcers, we can invest that money in other areas that need it. Thì thay vì dùng tiền để điều trị những vết thương khi mà không có phương án dự phòng đó là tốn kém, thì dự phòng sẽ giúp tiết kiệm được một lượng tiền đáng kể cho cái tiền phải dùng tiền đó để điều trị những vết thương. Thì đây là yếu tố thứ hai, là yếu tố về tiết kiệm và làm giảm chi phí. So very simple one to remember is the cost of treating a pressure ulcer is 2.5 times more than what it would be to prevent it from happening. Thì nếu mà có các phương án dự phòng đó, có phương pháp, có phương tiện dự phòng đó, thì cái chi phí đã tiết kiệm được 2.5 lần. Hello. Sorry, I disconnected. One moment. Có nghĩa là giảm hơn một nửa, tốn 10 đồng. Thì nếu dự phòng tốt thì sẽ chi phí tốn kém cho được khi có vết thương xảy ra thì nó dưới 5. I just reconnect. It disconnected. Okay. Yeah. Go faster. Okay. It's almost at the end now. Skip. We're almost finished now, but okay, got it.
hit the link again. It should work. Yeah, let me just try this one. I think it should let me back in now. Good. Thank you. Good, yeah. Very good. Như các chị thấy đó, để em lại các bạn ơi. Rồi thì ở đây chúng ta có cái hướng là chúng ta xử lý vết thương, thì chúng ta có thể làm đầy, bắt buộc phải làm đầy nó ha, cắt lọc, làm đầy và băng kính, và từ đó chúng ta phải dùng cái máy hút để hút bớt dịch, thì nó sẽ tăng tiết dịch phản ứng mà để làm cho vết thương nó ngày càng gì khô đi, mô mọc lên và bắt đầu lành, đúng là theo tự nhiên. Thì bên cạnh đó thì công ty của ông còn có một câu chuyện là người ta không nghĩ tới, có theo định hướng là không nghĩ tới chữa trị mà chúng ta sẽ phải dự phòng. Yeah. Okay. So just to finish, to show you some of the products and the disposables that we do in this area to help prevent those pressure ulcers. So ở đây thì chúng ta sẽ có những cái dự phòng để cho các cái loét tỳ đè ha. So often for shorter term use, but if you have surgeries that are lasting a long time and the patient is high risk, maybe they have diabetes or a different comorbidity, well, these are to reduce the risk of developing a wound in that longer surgery. Và đối với những bệnh nhân phẫu thuật nằm lâu hoặc là những bệnh nhân phải nằm lâu thì các cái vị trí tỳ đè các bạn rất là quen thuộc, đúng không ạ? Trước đây thì chúng ta không có giải pháp, thì cùng lắm là đệm hơi, thì bây giờ công ty đã có những cái giải pháp để chống loét tỳ đè. So if the patient is in the supine or prone position, it means that different areas are at higher risk, and we have a full portfolio of foams that help reduce that risk. Trong trường hợp bệnh nhân nằm sấp thì cũng có những cái sản phẩm bằng những cái foam để giúp cho chúng ta giảm cái loét tỳ đè. One of the most prevalent areas where you develop these pressure injuries is on the heel. You get a lot of pressure, sometimes with, again, high-risk patients of an older generation, maybe they're spending up to 20 hours per day in bed. Well, they're at the highest risk for developing wounds on the heel. Và tương tự như vậy thì cái vị trí rất thường gặp là ở cái gót chân của những cái người bệnh, đặc biệt là những người bệnh mà mập nhân dân thì rất là khó chịu. Và ở đây chúng ta có một cái sản phẩm mới để nghiên cứu để chống loét tỳ đè. So as well as having those simple foams that are maybe just used for shorter term, we also have these boots that are really at the top of the market, and these would be for the single patient. They would use them all the time while they were in the bed. Đây là cái sản phẩm mà được ưa chuộng và bệnh nhân có thể sử dụng liên tục cùng với họ. Just to say some of it really is the top of the market. Nhiều sản phẩm trên thị trường và chúng ta có thể lựa chọn, và sản phẩm của hãng là một trong những sản phẩm. Some other simple disposables then we would have pads that go on the mattress themselves to reduce that pressure. Và các bạn thấy khi ở tư thế nằm đó thì phía sau lưng mình đó thường chúng ta dùng nệm hôi hồi xưa, đúng không ạ? Thì bây giờ người ta có một cái pad, cái miếng dán, miếng để làm sao nó là bằng polyfiber rất là linh hoạt để chống loét tỳ đè. So much like the boot, the heel and elbow protectors and the suspension boot, it's different levels of doing the same thing. The boot that I showed, this is completely offloading the heel. But that maybe because of the cost, it's not possible to have it for every patient. So there's also solutions for different economies and different levels of investment that we have in this portfolio. Cái hồi trước, cái nãy với cái này thì nó khác biệt nhau ở giá thành và cái tính kinh tế của bệnh nhân thì nó khác biệt một chút về cơ chế. So I think it's just to quickly introduce to you some of the disposables we have, but really it's about education and recognition that by taking some steps now to prevent, it's better than trying to react when these things are happening. Thì như vậy thì ông cũng đã giúp chúng ta lướt qua một cái lĩnh vực hoàn toàn mới, đúng không ạ? Cái lĩnh vực là chăm sóc vết thương với vết thương sâu,
Và cái điều rất là quan trọng là những cái dự phòng vết thương. Because as you know, Dr. Ann, by the time you see something on the skin, sign that a wound is coming, it's too late. It's too late. Và khi chúng ta thấy được những câu chuyện trên da, những cái vết loét thì đó là muộn lắm rồi. Đúng là chúng ta sẽ phải có những cái giải pháp như hồi nãy trước. Và nếu đã xảy ra thì gì? Xử lý liền, xử lý đúng. So thank you everybody for your time. It's fantastic what you guys are doing here, the innovation that you, the projects that you have ongoing. So I really appreciate all your time. So thank you. Và rất cảm ơn và là trân trọng của các anh chị quý vị đã dành thời gian chúng tôi có dịp để chia sẻ thông tin. Ok. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới cái phần trình bày của các bạn ha. Mời bạn nào bữa nay trình bày các bạn. Ok. Các bạn